Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình và mình là anh SUPA. Các bạn phải hết sức cẩn thận, những cái đầu trúc này thì nó rất là dễ đâm vào mắt nên các bạn phải cẩn thận. Các bạn chọn những cây trúc này làm á, nó rất là thẳng luôn, rất là tiện. Hiện tại thì mình đã chuẩn bị được một số cây trúc và bây giờ mình sẽ lên cái khung sơ bộ trước. Mình sẽ sử dụng kẽm để mà cố định các cái vị trí lại. Bây giờ thì mình sẽ bấm những cái phần thừa đi để cho cái máy bay này nó nhẹ bớt lại.
giờ thì mình sẽ dùng cái PE này để mà phủ lên cái cánh trên này. Bây giờ mình đã hoàn thành xong. Và bây giờ mình sẽ thực hiện và phóng máy bay. Rồi thì chỉ sau một cú thì đã theo mình cảm nhận thì cái này nó hoạt động khá là tốt các bạn. Nhưng mà do lúc đầu mình đã chọn một cái cây làm khung, nó đã bị khô rồi nên nó đã bị gãy ngay lần đầu tiên mà chạm xuống. Và còn lại thì phần cánh thì mình cảm nhận là nó đón gió khá là tốt. Mình sẽ cải tiến thêm vào những lần sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Nhớ like và đăng ký để ủng hộ kênh. Thank you.